Người nổi tiếng TV 24 giờ là kênh cung cấp thông tin về các nghệ sĩ, ca sĩ, diễn viên nổi tiếng của Việt Nam và thế giới. Hãy đăng ký kênh của chúng tôi để cập nhật tin tức nhanh nhất trong 24 giờ. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong lại hợp tác lần nữa. Hãy thắp lại ngọn lửa màn ảnh sau, Đông Cung. Tin tức gây sốt, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong lại hợp tác lần nữa. Cặp đôi màn ảnh này đã tạo nên vô số khoảnh khắc kinh điển trong Đông Cung, giờ đây lại tiếp tục hợp tác trong một bộ phim mới và giá trị của họ trong mắt người hâm mộ đã ngay lập tức tăng vọt. Mặc dù chuyện tình trong quá khứ của họ đã kết thúc, nhưng sự ăn ý và hợp tác trong công việc của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong vẫn rất đáng kinh ngạc. Mặc dù cuộc hôn nhân trước của họ đã kết thúc, nhưng mối quan hệ hợp tác của họ vẫn còn rất nguyên vẹn. Bây giờ khi chúng lại xuất hiện trong cùng một khung hình, chắc chắn sẽ mang lại một bữa tiệc thị giác thú vị khác. Những cảnh tình cảm trong Đông Cung vẫn là kỷ niệm khó quên đối với nhiều người hâm mộ. Mỗi lần tương tác giữa Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đều tạo nên phản ứng hóa học gây nên những cuộc thảo luận sôi nổi. Liệu sự hợp tác này có tạo nên một tác phẩm kinh điển khác không? Liệu sự xuất hiện của họ có thể một lần nữa chạm đến trái tim khán giả và trở thành chủ đề nóng hổi mới? Cả mạng lưới vỗ tay. Triệu Lệ Dĩnh đáp trả tin giả một cách bá đạo. Số phận của 5 kẻ đâm sau lưng kể lại câu chuyện. Gần đây, Triệu Lệ Dĩnh lại nổi tiếng trở lại. Nguyên nhân là một số phương tiện truyền thông đã đăng tải nội dung liên quan đến bộ phim Hoa Nắng, có sự tham gia của cô, trong đó có đề cập đến quan điểm của cô về vai diễn này. Kết quả là Triệu Lệ Dĩnh đã trực tiếp bác bỏ tin tức giả mạo trên mạng và đáp trả một cách hống hách. Tôi chưa từng trả lời phỏng vấn, đó là tin giả. Động thái này khiến cư dân mạng giơ ngón tay cái và thốt lên rằng Triệu Lệ Dĩnh thật cứng rắn. Khi Triệu Lệ Dĩnh mới bắt đầu tạo dựng dấu ấn trong ngành giải trí, cô đã phải chịu rất nhiều bất công và bị đâm sau lưng. Nhưng cô đã dựa vào sự nỗ lực và kiên trì của bản thân, từng bước một để trở thành ngôi sao hàng đầu trong ngành giải trí như ngày nay. Hôm nay chúng ta sẽ nói về những gì đang xảy ra với những người đã từng đâm sau lưng Triệu Lệ Dĩnh. Người đầu tiên tôi muốn nói đến là Trần Hiểu. Triệu Lệ Dĩnh và Trần Hiểu gặp nhau khi cùng quay bộ phim Lục Trinh Truyền Kỳ. Vào thời điểm đó, Trần Hiểu nổi tiếng hơn Triệu Lệ Dĩnh, trong khi Triệu Lệ Dĩnh chỉ mới nổi lên. Những cảnh tình cảm giữa hai người trong phim ngọt ngào đến mức khán giả hy vọng họ có thể thành đôi ngoài đời thực. Lúc đầu, khi Trần Hiểu trả lời phỏng vấn của phóng viên, thái độ của anh đối với mối quan hệ này khá mơ hồ, nhiều dấu hiệu khiến mọi người cho rằng họ dường như đang yêu nhau. Nhưng sau đó, Trần Hiểu đột nhiên công khai tuyên bố anh bị ép phải quảng bá cho CP và anh cùng Triệu Lệ Dĩnh chưa từng có mối quan hệ nào cả. Lời nói của anh khiến mọi người có cảm giác như Triệu Lệ Dĩnh đang lao vào anh. Ngay sau đó, anh nhanh chóng công khai mối quan hệ với Trần Nghiên Hy và kết hôn. Bây giờ, mọi người đều biết về tình trạng hôn nhân của Trần Hiểu. Anh đã ly hôn với Michelle Chen. Người ta nói rằng sau khi Trần Hiểu kết hôn, anh đã phát hiện ra một số quá khứ đen tối của Trần Hiểu. Hình ảnh của anh tụt dốc, sự nghiệp bị ảnh hưởng, trong mắt không còn chút ánh sáng nào. So với Triệu Lệ Dĩnh, người có sự nghiệp đang nở rộ hiện nay, thì có một sự khác biệt rất lớn. Tôi chỉ có thể nói rằng lúc đầu anh ta coi thường Triệu Lệ Dĩnh, nhưng giờ Triệu Lệ Dĩnh đã ngoài tầm với của anh ta rồi. Người thứ hai đâm sau lưng Triệu Lệ Dĩnh là Tôn Diệu Kỳ. Hai người đã cùng làm việc trong New Me Fair Princess và được cho là có mối quan hệ tốt đẹp ngoài đời và gần như đã trở thành bạn thân. Tuy nhiên, Tôn Diệu Kỳ đã công khai tiết lộ Triệu Lệ Dĩnh và Trần Hiểu đang có mối quan hệ mà không có sự đồng ý của Triệu Lệ Dĩnh. Tiết lộ này đã trực tiếp đưa Triệu Lệ Dĩnh lên vị trí hàng đầu, vì Trần Hiểu phủ nhận mối quan hệ. Triệu Lệ Dĩnh bị cư dân mạng chỉ trích là cố tình nổi tiếng, gian xảo, thậm chí có người còn yêu cầu cô rời khỏi ngành giải trí. Điều thậm chí còn vô lý hơn là sau khi Trần Hiểu công khai mối quan hệ với Trần Hiểu, Tôn Diệu Kỳ đã đăng tải một thông điệp ủng hộ Trần Hiểu và khẳng định cô không phải là người thứ ba.
cô cũng thích và đăng lại Weibo của Trần Hiểu để chúc họ may mắn. Triệu Lệ Dĩnh tức giận hủy theo dõi cô, Tôn Diệu Kỳ thậm chí còn chất vấn Triệu Lệ Dĩnh tại sao lại hủy theo dõi cô. Sau đó, Tôn Diệu Kỳ vẫn nhắc đến Triệu Lệ Dĩnh và Trần Hiểu trong suốt buổi phát sóng trực tiếp, đây là người thích buôn chuyện, và không có tác phẩm nào nổi bật. Cô ấy vẫn chưa được biết đến, nếu không có vụ việc đâm sau lưng Triệu Lệ Dĩnh, có lẽ sẽ không có nhiều người biết đến cô. Ngoài ra còn có Trương Hán, khi anh đóng chung với Triệu Lệ Dĩnh trong Thôi Nào, Anh Yêu, hai người diễn xuất rất ăn ý đến nỗi khán giả đều ủng hộ họ là một cặp. Nhưng khi phóng viên hỏi Trương Hàn rằng anh có thích Triệu Lệ Dĩnh không thì Trương Hàn trả lời anh chỉ thích những cô gái giản dị, còn Triệu Lệ Dĩnh thì không. Chỉ vì câu nói này mà Triệu Lệ Dĩnh đã bị cư dân mạng chỉ trích dữ dội, cho rằng cô không đơn giản, có âm mưu. Trên thực tế, nói thẳng ra, Trương Hàn coi thường Triệu Lệ Dĩnh vì xuất thân nông thôn, trình độ học vấn thấp, cảm thấy cô có nhiều tài nguyên như vậy chắc chắn có gì đó mờ ám. May mắn thay, sau đó Hà Cảnh và Hoắc Kiến Hoa đã đứng ra bênh vực Triệu Lệ Dĩnh, nói rằng cô ấy rất chăm chỉ nói thẳng nói thật, không có ý đồ xấu. Nhìn Trương Hàn bây giờ, béo ú, đã trở thành nhãn hiệu của anh. Anh ta cũng bị phát hiện đã quấy rối các ngôi sao nữ trong phim. Danh tiếng của anh ta ngày càng tệ hơn và sự nghiệp cũng đi xuống. Đã lâu rồi anh ấy không đóng bộ phim truyền hình hay nào. Người quản lý cũ của Triệu Lệ Dĩnh là Hà Như cũng đâm sau lưng cô. Hà Như là người đại diện của Triệu Lệ Dĩnh nhiều năm, Triệu Lệ Dĩnh vẫn luôn rất biết ơn cô. Ngay cả khi Vu Chính mời Triệu Lệ Dĩnh gia nhập đoàn phim, cô cũng từ chối chỉ để bày tỏ lòng biết ơn với Hà Như. Nhưng khi đoàn làm phim Hoa Thiên Cốt ngỏ lời mời Triệu Lệ Dĩnh vào vai nữ chính, Hà Như đã từ chối mà không có sự đồng ý của Triệu Lệ Dĩnh. May mắn thay, Triệu Lệ Dĩnh đã tự mình đến đoàn làm phim và viết nhiều trang về hiểu biết của mình về vai diễn, điều này giúp cô có thể đàm phán về bộ phim. Khi Triệu Lệ Dĩnh định chấm dứt hợp đồng, Hà Như đã vu khống cô trên mạng, nói cô từng hành nghề mại dâm, tính cách không tốt và vô ơn. Cô ta còn bịa ra một số câu chuyện không có thật về việc Triệu Lệ Dĩnh khóc với cô ta. Kết quả là Hà Như bị công ty sa thải, công ty phải bồi thường cổ phần cho Triệu Lệ Dĩnh. Đây thực chất là tự bắn vào chân mình. Người cuối cùng là Jin Han, người từng gia nhập studio của Triệu Lệ Dĩnh. Để đưa theo, Triệu Lệ Dĩnh đã cung cấp cho anh rất nhiều tài nguyên và cơ hội để anh đảm nhận vai chính trong thời khắc huy hoàng của tôi. Nhưng sau khi Triệu Lệ Dĩnh chấm dứt hợp đồng với người đại diện Hoàng Bân, Cận Hàn ngay lập tức chọn theo Hoàng Bân rời khỏi phòng làm việc của Triệu Lệ Dĩnh, đồng thời nhanh chóng xóa toàn bộ nội dung liên quan đến Triệu Lệ Dĩnh trên Weibo. Triệu Lệ Dĩnh lúc đó vẫn đang mang thai, cô ấy hẳn phải rất buồn khi bị đâm sau lưng. Về phần Tấn Hàn hiện tại, không có Triệu Lệ Dĩnh nâng đỡ, tài nguyên của anh ngày càng kém, các bộ phim anh tham gia đều mang tiếng xấu, kỹ năng diễn xuất bị chế giễu, sự nghiệp không có tiến triển gì. Trong ngành giải trí, một nơi có sự giao thoa lớn thì lợi ích là quan trọng nhất. Nhiều người sẽ làm mọi thứ vì lợi nhuận, và Triệu Lệ Dĩnh cũng không ngoại lệ. Nhưng bà không hề nản lòng trước những thất bại này. Thay vào đó, cô ngày càng trở nên can đảm hơn và tập trung toàn bộ năng lượng vào việc cải thiện kỹ năng diễn xuất của mình. Triệu Lệ Dĩnh hiện đang cho ra mắt từng tác phẩm một, đạt được thành công lớn về cả danh tiếng lẫn sự yêu thích. Lấy bộ phim sắp ra mắt, Sunnyflower, của cô làm ví dụ, diện mạo và diễn xuất của cô trong đoạn giới thiệu rất bắt mắt và rất khác so với những hình ảnh trước đó, và mọi người đều rất mong chờ diễn xuất của cô trong phim. Mặt khác, những kẻ đâm sau lưng bà hoặc là hôn nhân thất bại, sự nghiệp trì trệ hoặc bị lãng quên, tất cả những gì tôi có thể nói là chúng ta nên tử tế. Chúng ta có thể thành công trong một thời gian bằng cách sử dụng các biện pháp không công bằng, nhưng điều đó sẽ không kéo dài lâu.
chỉ có những người như Triệu Lệ Dĩnh, dựa vào thực lực và sự chăm chỉ của mình mới có thể có được chỗ đứng vững chắc trong ngành giải trí và tiến xa hơn nữa. Bạn nghĩ sao? Chào mừng bạn để lại tin nhắn trong phần bình luận để thảo luận. CP màn hình này lại mang đến cho chúng ta những bất ngờ gì nữa? Kỳ vọng của bạn cao đến mức nào? Chúng ta hãy cùng nhau trò chuyện về vấn đề này trong phần kỳ vọng nhé.